Hôm nay thì Z300 với lại chiếc Z900 từ Sài Gòn lên mình để thay nhớt với lại gắn lon bô. Lon SCGB gắn trên chiếc Z300. Để mà mình thay nhớt với lại hai cái lọc nhớt cho Z300 thì mình phải tháo dàn áo ở hai bên của chiếc Z3 ra. Thì tháo khá là đơn giản, không có gì khó hết á. Đầu tiên thì các bạn sẽ tháo cái miếng trắng ở ngay vị trí này, thì nó sẽ có một cái chốt, hai chốt. Đó. Dựng hai cái chốt này ra thì chúng ta sẽ lấy được cái miếng. Sau đó cái phần ở cái phần ốp mà ngay ở vị trí này nè, thì nó sẽ có con ốc nhựa ở vị trí trên đây và vị trí ở dưới gầm. Đó. Tí xíu mình gắn và mình sẽ cho các bạn xem. Do tháo cái dàn áo mình chưa có gắn cái sạc điện được cho cái chiếc này, cho nên nãy là mình nghe ganti nó hơi yếu nha. Đó, bây giờ ganti đều lại rồi nè. Nhìn thấy vậy thôi chứ mình chạy chắc cũng được. Đi đi đi. Đây là chiếc Z900 mới của khách. Và đây là chiếc Z300 mới của khách luôn nha, không phải là xe của mình. Ở sau khi thì thay nhớt thì có xịt nước rửa sơ chiếc xe. Hai bạn này ở dưới thành phố lên trên mình thay nhớt và gắn đồ. Thì ở bên kia là chiếc Z300 thì gắn cái lon mà SCGB. Đó, như các bạn thấy thì nó rất là đẹp. Đó, cũng như kiến gù. Thì kiến gù đây là loại cũng là loại 1 luôn, nhưng mà nó là nhám. Đó, mình sẽ quay bên đây cho nó dễ nhìn hơn. Do trong cái điều kiện chói nắng đó, cho nên thì các bạn nhìn đỡ nha.